Hai bố con Tiểu Bảo đi nhặt ve chai sống qua ngày, dù nghèo hai bố con rất vui vẻ. Lúc trời mưa hai bố con lấy xô chậu ra hứng nước do ngói xuống cấp chưa có tiền mua thay. Hai bố con cùng nhau đi nhặt ve chai về, tí nữa bố bán ve chai được bố sẽ mua vịt quay cho con ăn nha. Ok bố, con ở nhà lau dọn bàn nha, bố đi mua vịt quay về cho con ăn đây, hôm nay sinh nhật con đó. Tiểu Bảo đang lau dọn bàn, bố về rồi, bố mua cả bánh sinh nhật cho con đây. Bố thật vời quá. Con ước, sau này con cũng có mẹ giống như người ta bố ạ. Hai bố con cùng nhau ngủ đến 10 giờ trưa, không có chuyên cần nên không nhất thiết phải dậy sớm. Tiểu Bảo mang giày đi giặt cho bố, dù nghèo hay giàu chỉ cần vui vẻ là được, đúng không mọi người?